tóc xanh nhuộm bạc tháng ngày. Mẹ tôi đau buồn nặng chiếu đôi vai, bao năm nuôi đàn trẻ thơ nhỏ dài, cầu mong con mình có một ngày mai. Mẹ tôi nắng mưa chẳng ngại nhọc nhằn, mẹ tôi mỉm cười nhìn bóng con ngoan, không than không phiền dù lắm hoạn nạn, lòng mong con mình xứng thành Ah.
Phật Thế Thụ Số Hiệu Kiếp Toàn Hệ Gia Môn Hiệu Khuyến Chúng Đạt Kiếp Vì Trường Nam Nguyệt Hình Bái Đức Tôn Nguyệt Ân Thương Thế Nam Nguyệt Văn Long Nguyệt Văn Hoàng Nguyệt Văn Văn Hiệu Hùng Nguyện thì thanh niên hoàng thì xe phạm thì nguyên lễ thì ca hiếu tự nguyện thì lan nguyện nguyện hoa nguyện thì phụng nguyện thì thu hương nghĩa tế nguyện ngọc trung chúa năng niệm cập toàn thể gia môn hiếu quyến thường hà tài tiêu chúng đạt cần về hương hoa hiện cũng hùng kinh cầu siêu đồ quả cổ hương linh mình thì xa vọng danh diệu hình nguyên sinh giáp thị niên từ cầu tuất niên thất nguyệt tam thập nhật thời hương thọ tự thập lục tế tam tà chư vị hộ thân tập tiên thị chư vị âm linh cô hộ nhất nhiên nguyện cầu ông siêu dương thái tử a di đà như lai nam mô bổn nhà hàng đệ ông huynh đức thượng hoàng lớn tiểu đồ thiệu a đại con ông tự oán a nên cô nên cô nhạo đắc đề đắc na a ye ye nam mô nhật tam hùng thịnh thụ kinh văn đại đại hoa mang đạo chúng sinh quy lực là di ban biết nhân nam mô nhật tam hùng thịnh bắc tiêu sa hạ tiêu diệt đại chỉ diệt hậu quỷ hạ đấu hậu mạ diệt Nhi vi đại tướng quân nguyện chi nguyện thơ nữ thiện lời sắc mặt hữu tinh phóng hoa quán tiếp đồ nam mô nhất tâm hùng thịt thân thông vô ngại nhiệt hiếp thịt phật khắc chi gia tam thập thập bộ tự cháu chỉ nội trụ già tài phật là gì tài trong miệng cần tha hương cần tứ tự thế đông tây nam bắc những thiện tứ về ông đức năm lúc cô hồng hiền về nhưng đông thiếu thịt nà bụng hương bụng mỗi tiền hầu tứ tầng hoa liên thượng sớm mà liền câu đây nam văn tầng tứ tự tự về linh vô cùng trong trở mời về phan di linh thì đồng lương ngoại cảnh ngoại cảnh cùng đà khổ ơn liên hầu kinh kỳ diễn danh tiền cổ tiền ức vô hầu bầu thân thượng tự nguyên hầu thanh tướng hạ chỉ thì công công hương điều công bụng quang là bích dân nam phù lào ẩu ẩm bức đế hà bao sử tờ bức lực con giáo trùng tộc nhân thiện chứ thì ốc linh vô hiệp về mẹ thật lại có hôn nghe lấy điều hình về đại gia đường Thank you.
Thank you.
nhọc nhằn chăm lo cho đàn con miếng ăn vẫn buồn từng đêm. Những khi gió lạnh bên nhà tranh nghèo ấm êm tình thương. À của cơ sở phục vụ mai táng từ hồn Phúc Thạnh và sự đồng ý của gia quyến có điều động những người sĩ chúc con chúc cháu trở về hôm nay xin thành tâm đến ba nén hương tiền đưa lịch bà đã đi muôn đời không trở lại và sau chúng con sẽ phép được cái lên bày ca cúng sâu lắng là một lễ phó quan làm lễ khám quan đưa tiền hướng linh lịch bà trở về nơi cõi phật vì không còn bao lâu được 6 giờ sáng nay khi chiếc cổ sẽ tan từ từ truyền bánh bao nhiêu đôi mắt thân thương nhìn theo bằng ngậm ngùi rơi ngấn lệ có câu sanh ký từ quy sanh hệ tử già thì trần gian chỉ là nơi quán trọ và cách lựa hành dựng tạm nghỉ chân hôm nay đây linh bà đã mang kiếp số hồng trần cởi hàng quy tiên về nơi cõi phật được sự điều động của công ty mai táng Phước Thạnh và sự đồng ý của gia quyến nhóm sĩ chúc con chúc cháu trở về hôm nay nguyện đem lời ca tiếng hát cầu nguyện hướng linh lệnh bà sớm siêu sanh tịnh độ. Và để bắt đầu chương trình ca cúng trong buổi tang lễ cuối cùng hôm nay xin mời công chúa chuyển hướng giọng ca của đại nghệ sĩ Ngọc Hương.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
thế xa giữa ta thế này hiếu tử con mô Phật. Lúc ở trần gian mẹ của các con đã tích được nhiều công đức nơi miền cực lạc. Nam mô Tiếp Dẫn Đại Từ Đại Bi Tâm Đà La Ni. Lòng con thảo như giọt sương hạt bụi, công mẫu tự ngọn núi Thái Sơn.
còn cha còn mẹ người hơn, không cha không mẹ như đàn nước dây. Mẹ về ấm cạnh hồn thư thái, con trẻ nó trốn dương gian và cầm người. Bà con cô bác kỳ từ đây sẽ mất đi một người bạn mà bao năm trời đã từng gắn bó với nhau. Với tình làng nghĩa xóm, giờ người mãi trời xa về nơi miền đất lạnh. Tan gia bối rối, gia đình con chắc hẳn có nhiều điều thiếu sót. Kính mong quý ông bà cô bác niềm tình tha thứ cho. Con xin thay mặt toàn thể gia quyến cảm ơn tấm lòng quý cơ quan, các ban ngành, đoàn thể, lối xóm họ hàng, bằng hữu gần xa đã gác lại công việc riêng tư, không hoàn ngày đường xa đêm tối về thắp nén hương cầu siêu cho người bà người mẹ trong gia quyến. Và cùng không quên thay mặt toàn thể gia quyến cảm ơn công ty mai táng tại hòm Phước Thạnh. Xin cảm ơn anh em âm công ban nhạc lệ đội kèn tây, quý sư thầy đã đại giá quan âm tụng niệm những hồi kinh cầu siêu cho người bà người mẹ trong gia quyến. Thâm ơn ấy, nghĩa cử ấy, các con các cháu muôn đời tạc già ghi tâm. Nam mô A Di Đà Phật. Xá ba xá mẹ. Xin Đức Phật từ bi. Tất cả anh em con cháu trong gia đình, các con hãy chắp tay cầu nguyện thị xa về giảng sanh nơi miền cực lạc. Lòng thương chung Phật thuyết phương tịnh độ, đưa dắt nhiều con thoát bể khổ luân hồi. Nhất tâm tinh nguyện phụng hành, chuyên niệm Phật cầu sẽ sanh về Phật. Thank you.
Thank you.
Trời cao như nước trên nguồn trắng xuân, mẹ mơm sức sống hát ru cho con thành người, lưng còng gánh cờ vì con mà gian nan, nên lòng mẹ vui như trăm hoa nở trong đời. Đêm mẹ ngồi hôn như dáng thân còn ôm yêu, mẹ vuốt rét mưa tái tê bao quanh ngực hiền, bao buồn tủi trong đời còn lăn dài trên môi như giọt mồ hôi long lanh mơ. Gần hết gà đời, dù gà đời phong ba, con nguyện làm con thương yêu nhân ái mẹ ơi. Đêm mẹ ngồi ho như dáng thân còn ôm yêu, mẹ vuốt rét mưa tái tê bao quanh ngực hiền, bao buồn tủi trong đời còn lăn dài trên môi như giọt mồ hôi long lanh mơ. Thắp dâng mẹ kính mẹ, giọt nhớ nước mắt của con như tim của mẹ, đi gần hết gà đời, lời ru mẹ chưa vơi, con nguyện làm con thương yêu nhân ái mẹ ơi, con nguyện làm con thương yêu nhân ái mẹ ơi.
đời mỏi mệt. Trên hai vai ta đôi vầng nhật nguyệt dọi suốt trăm năm một cõi đi về. Lời nào của cây, lời nào cỏ lạ, một chiều ngồi say một đời thật nhẹ. Ngày qua vừa tan mùa xuân rồi tan mùa hạ, một ngày đầu thu nghe chân ngựa về chốn xa. Mây che trên đầu và nắng trên vai, lại thấy trong ta hiện bóng con người. Chạy vòng quanh một vòng tiêu tụy, một bờ cỏ non một bờ mộng mị. Ngày xưa từng lời tà dương là lời mộ địa, từng lời bể sông nghe ra từ độ suối khe. Trong khi ta về lại nhớ gió hoang vu thổi buốt xuân thì ngọn gió hoang vu thổi buốt xuân thì Bye.
đường ơn bơ tạng tiên đồ tiên nhạc ơn ngài đại bi tâm đà la ni nam mô ấn đà lăng đà la ra ya ya nam mô a di đà bà lô yên đêm bà ya ma ga lô ni ga ya ấn đà văn đà văn dê đà răng đà răng đà nam mô ấn đê lòng đà yên mông a di đà bà lô yên đêm bà đà răng đà bà nam mô ra ra yên đê rì bà văn đà ya mê lăng bà đà nô yu bà đê yên tăng bà ấn đà lễ cung vì hoàn toàn thể tam mô hiệu quyền lệ tà tứ a mai tại hà liên chính là hộ hài và trung ba dùng hoàng luân hồi khổ hương linh đạo cấp niệm di a đà bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai vươn hình hài lớn dậy. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng đồng nào gõ nhịp không nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Mặt bụi ngùi từng ngày qua, mọi ngóng tin vui cùng rừng nào lá xác sơ cây. Từ vực sâu nghe lời mời đã dậy,
phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai vươn hình hài lớn dậy. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp không nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Lá úa trên cao rụng đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Mặt bụi ngùi từng ngày qua, mỏi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá xác sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phần này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Ôi cát bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Đêm về lạnh lùng buồn thiếu, đời lắm ưu phiền giông tố triền miên. Từ lúc xa cách mẹ yêu, đời con đau thương thật nhiều. Đắng cay chậm chiều nặng trĩu vai con. Mẹ ơi đâu rồi tiếng nói dịu êm, lời ru êm đềm tha thiết từng đêm. Dù cho gian nan khổ đau, mẹ không than van một lời. Để không một lời mẹ đã xa rời. Mẹ tuổi còn xanh khăn tang, còn lặng bước giữa trắng đen trong cuộc đời. Mẹ ơi yêu thương nào cho con, trong cánh đời nổi trôi bơ vơ con lạc lối. Giờ đây tha thiết nguyện cầu xin, xin yên vui đời sống giữa thế nhân bao tội tình. Mẹ ơi hương trầm trước mồ xin, mẹ linh thiêng về nâng đỡ chờ che. Thời gian qua đi thật mau, đời con tha phương lạc loài, nhớ thương muôn đời ôi nhớ.